Đêm 1 tháng 5, đợt tiến công thứ 3 bắt đầu. Các cứ điểm C1, 505, 505A, 311A, 311B nhanh chóng bị tiêu diệt. Trận địa tiến công và bao vây của ta ngày càng thắt chặt, có nơi chỉ cách hầm tướng Đờ Cát khoảng 300 mét. Hoảng sợ trước chiếc thòng lọng ngày càng siết chặt, địch định mở đường máu tháo chạy sang Thượng Lào vào đêm 7 tháng 5. Nhưng 18 giờ ngày 6 tháng 5, ta lại tiếp tục tiến công tại đồi A1. Công binh đã đào một đường hầm dài 47 mét, đặt 1 tấn thuốc nổ, đánh vào trận địa phòng ngự của địch. Bộ binh ta từ nhiều hướng xông lên diệt gọn A1. Các cứ điểm C2, 310, 506, 507, 508, 509 lần lượt bị tiêu diệt. 15 giờ ngày 7 tháng 5, quân ta tổng công kích từ 2 hướng